Bản tin COVID-19 ngày 26 tháng 8, kỷ lục 18.567 ca ra viện, giảm 524 ca mắc mới. Bộ Y tế cho biết trong ngày 26 tháng 8, kỷ lục mới được xác lập với 18.567 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh. Số ca mắc mới trong ngày vẫn ở mức cao, với 11.575 trường hợp. Tính từ 18 giờ ngày 25 tháng 8 đến 18 giờ ngày 26 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.575 ca nhiễm mới, trong đó 6 ca nhập cảnh và 11.569 ca ghi nhận trong nước, với 5.603 ca cộng đồng. Như vậy, trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 524 ca, tại Bình Dương tăng 739 ca, Thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.360 ca, Đồng Nai tăng 125 ca, Long An giảm 11 ca, Tiền Giang tăng 35 ca. Cụ thể, tại Bình Dương, 4.868, Thành phố Hồ Chí Minh, 3.934, Đồng Nai, 743, Long An, 449, Tiền Giang, 354, Đà Nẵng, 144, An Giang, 131, Khánh Hòa, 131, Đồng Tháp, 116, Kiên Giang, 112, Cần Thơ 72, Bến Tre 55, Hà Nội 50, Bình Thuận 48, Bà Rịa Vũng Tàu 44, Nghệ An 43, Tây Ninh 42, Thừa Thiên Huế 24, Phú Yên 24, Quảng Bình 23, Trà Vinh 20, Bình Định 15, Bình Phước 13, Vĩnh Long 12, Sơn La 10, Đắk Lắk 10, Hà Tĩnh 9, Thanh Hóa 9, Sóc Trăng 9, Gia Lai 8, Đắk Nông 8, Quảng Nam 8, Quảng Ngãi 7, Lạng Sơn 6, Ninh Thuận 5, Bạc Liêu 4, Quảng Trị 2, Bắc Giang 2, Lâm Đồng 1, Hà Nam 1, Hưng Yên 1, Bắc Ninh 1, Cà Mau 1. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 392.938 ca nhiễm, đứng thứ 66 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 168 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 3.997 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, cả nước ghi nhận 388.814 ca COVID-19, trong đó có 185.714 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 7 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Kon Tum, Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên, Phú Thọ, hơn 18.000 bệnh nhân ra viện trong ngày 26 tháng 8 cũng xác nhận một kỷ lục đáng mừng, với số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh cao nhất từ trước đến nay, với 18.567 ca ra viện. Trong các bệnh nhân đang điều trị, theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.184 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 3.223, thở oxy dòng cao HFNC 1.082, thở máy không xâm lấn 85, thở máy xâm lấn 765, ECMO 29.318 bệnh nhân tử vong trong ngày. Trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 318 ca tử vong tại Thành phố Hồ Chí Minh, 242, Bình Dương 46, Tiền Giang 9, Đồng Tháp 3, Khánh Hòa 3, Long An 3, Vĩnh Long 3, Bình Thuận 2, Sóc Trăng 2, Hà Nội 1, Bến Tre 1, Kiên Giang 1, Thừa Thiên Huế 1, Trà Vinh 1. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 9.667 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm được 18.522.203 liều, trong đó tiêm một mũi là 16.382.658 liều, tiêm mũi 2 là 2.139.545 liều. Trong ngày, Việt Nam cũng đã tiếp nhận 770.000 liều vaccine Pfizer trong tổng số khoảng 1 triệu liều do phía Mỹ tặng. Số vaccine 270.000 liều còn lại dự kiến sẽ được chuyển đến Việt Nam vào ngày 27 tháng 8 năm 2021. Bộ Y tế triển khai phân bổ 1.209.400 liều vaccine AstraZeneca. Đợt 23 do VNVC mua phân bổ 500.800 liều vaccine AstraZeneca. Đợt 24 do phía Ba Lan tài trợ, phân bổ 300.000 liều vaccine AstraZeneca. Đợt 25 do phía Romania tài trợ và phân bổ 10.000 liều vaccine Sputnik V do phía Liên bang Nga tài trợ.